6 dấu hiệu xã hội suy tàn, 6 dấu hiệu thiên nhiên đại nạn và 6 dấu hiệu khi sinh vật chạm ngưỡng tiến hóa. Loài người đến nay đạt được bao nhiêu điều rồi? Mình cho 18 điểm, tương đương 18 điều tổng cộng. Giờ thì cùng chấm thử xem nào. 6 dấu hiệu của một thế giới trên bờ vực suy tàn. Tất nhiên là thực tế xảy ra có thể khác nhau tùy thuộc vào hoàn cảnh và bối cảnh cụ thể. Tuy nhiên, có một số chỉ số phổ biến đã được quan sát trong suốt lịch sử, cụ thể như sau. Số 1. Yếu kém về kinh tế. Suy giảm kinh tế thường là một trong những dấu hiệu sớm nhất của một đế chế đang gặp khó khăn, hay rộng hơn là một quốc gia, cả đại lục và địa cầu. Các biểu hiện rõ ràng nhất ví dụ như một nền kinh tế trì trệ hoặc thu hẹp, gia tăng bất bình đẳng thu nhập, mức nợ cao ngất ngưỡng, thậm chí vỡ nợ, năng suất lao động và sản xuất giảm, nhất là không còn khả năng duy trì mức tăng trưởng như trước đây, hay tóm gọn lại là bị suy thoái kinh tế trầm trọng. Ở điều này mình xin đánh giá cho 1 điểm, vì có suy thoái yếu kém hay không, ai cũng biết rồi, nhưng đừng lo lắng, còn đến 17 điều nữa mà. Số 2. Bất ổn chính trị. Xung đột chính trị nội bộ, tham nhũng và quản lý thiếu hiệu quả có thể góp phần vào sự suy tàn của một đế chế. Việc đấu tranh quyền lực, bè phái và mất niềm tin vào các thể chế cầm quyền. Điều này có thể cho thấy một đế chế đang suy yếu. Tương tự, nếu quyền lực toàn cầu bị lung lay, cục diện chính trường thế giới thay đổi theo hướng phân cực hóa, đây cũng là một biểu hiện bất ổn chính trị. Mà mình xét trên phương diện vĩ mô nha, không quy chụp bất cứ quốc gia nào. Ở điều này thì chúng ta tiếp tục có thêm 1 điểm nữa, đã được 2 trên 18 điểm rồi. Đường còn dài, hãy còn tương lai. Số 3. Mở rộng quân sự quá mức. Nếu như một đế chế dàn trải lực lượng quân sự quá mỏng và tham gia vào các cuộc xung đột kéo dài hoặc chiến tranh tốn kém, có thể phải đối mặt với sự suy tàn, thì tương tự xét về đại cục, việc đấu tranh để duy trì quyền kiểm soát các vùng lãnh thổ bị chinh phục, chiến tranh liên miên sẽ rất dễ dẫn đến cạn kiệt tài nguyên, từ đó làm suy yếu quân đội và cuối cùng dẫn đến sự sụp đổ. Thật ra mình vẫn cho chỗ này là 1 điểm, vì từ trước đến nay, tính trên toàn thế giới, chiến tranh chưa bao giờ thật sự dừng lại. 3 trên 18 rồi mọi người ạ. Hy vọng chúng ta sẽ có một kết thúc lạc quan. Số 4. Bất ổn xã hội. Sự bất mãn ngày càng tăng, bất bình đẳng xã hội và tình trạng bất ổn lan rộng trong dân chúng có thể là dấu hiệu của sự suy tàn. Các cuộc biểu tình, bạo loạn và chia rẽ xã hội, kích động bạo lực tràn lan và xuyên suốt qua nhiều năm tháng, đến nỗi không còn kiểm soát được. Rất may mắn là hầu hết những vấn đề liên quan đến bất ổn xã hội đều đang được các nước quan tâm giải quyết, và chỗ này thì tự tin là không có điểm nào nhé mọi người. Cố lên, đừng thêm điểm nào nữa nhé. Số 5. Suy đồi về văn hóa. Sự suy giảm về thành tựu trí tuệ và nghệ thuật, đánh mất bản sắc văn hóa và tinh thần đoàn kết dân tộc giảm sút có thể cho thấy một thế giới đang lụi tàn. Khi một xã hội mất đi tinh thần đổi mới, sự tò mò trí tuệ và khả năng thích ứng với hoàn cảnh thay đổi, nó có thể góp phần vào sự suy thoái. Văn hóa là một vấn đề nhức nhối. Giai đoạn hiện nay thì chưa đến mức suy đồi, nhưng chưa biết tương lai thế nào. Bởi lúc nào cũng vậy, giáo dục và văn hóa là một cuộc chiến dài hơi, và kết quả chỉ có thể thấy được bằng cả một đời người thôi. Số 6. Các mối đe dọa và thách thức từ bên ngoài. Ví dụ người ngoài hành tinh, UFO, thiên thạch tấn công, trái đất bị xâm lấn, ác nhân Thanos búng tay. Chỗ này xin được thở phào nhẹ nhõm, những viễn cảnh khủng khiếp trên phim ảnh ấy sẽ không xảy ra đâu, chí ít là cho đến vài chục năm tới. Còn xa hơn nữa thì tính sao nha. Điều quan trọng cần lưu ý là những dấu hiệu này có thể không phải lúc nào cũng rõ ràng, và sự suy tàn là một quá trình phức tạp, chịu ảnh hưởng của nhiều yếu tố khác nhau. Các ví dụ lịch sử như đế chế La Mã, đế chế Ottoman, đế chế Anh, đế chế Maya cung cấp cái nhìn sâu sắc về những dấu hiệu suy tàn này, nhưng mọi tình huống đều có thể xảy ra trong tương lai. Đến nay thì chỉ mới có 3 trên 18 điểm thôi. Bạn cho được mấy điểm? Cùng tới vòng 2 nào. 6 dấu hiệu điềm báo khi thiên nhiên đại nạn. Các dấu hiệu tự nhiên báo trước thảm họa có thể khác nhau tùy thuộc vào loại thảm họa và bối cảnh cụ thể, nhưng tự chung lại cũng có vài điều như sau. Số 1. Hoạt động địa chất và địa chấn. Các hiện tượng địa chất bất thường như hoạt động núi lửa gia tăng, động đất thường xuyên, biến dạng mặt đất hoặc thay đổi hoạt động của các đặc điểm địa nhiệt, đó chính là báo hiệu cho một thảm họa sắp xảy ra, như núi lửa phun trào, động đất hoặc sóng thần. Tính đến nay, bất cứ hoạt động địa chất nào trên trái đất cũng đều được ghi nhận lại, và chưa có bất cứ sự kiện bất thường nào được ghi nhận. Mình thật thở phào nhẹ nhõm vì mình rất sợ động đất. Số 2. Thời tiết cực đoan. Các hiện tượng thời tiết cực đoan
chẳng hạn như bão dữ dội, hạn hán kéo dài, mưa lớn hoặc các kiểu thời tiết trái mùa, có thể là dấu hiệu cảnh báo về các thảm họa thiên nhiên như cuồng phong, lũ lụt, cháy rừng hoặc bão lớn. Điều này thì phải cho điểm thôi, vì rõ ràng thời tiết bây giờ kỳ cục bất thường và cực đoan hơn xưa rất nhiều. Thông tin thì đầy các trang tin tức và cả truyền hình, không thể phủ nhận được. 4/18 là điểm số hiện nay nha mọi người. Số 3. Hành vi của động vật. Động vật đôi khi có biểu hiện hành vi bất thường hoặc hành động khác lạ trước thảm họa thiên nhiên. Ví dụ như những thay đổi trong mô hình di cư của động vật, sự hung dữ hoặc kích động bất thường của động vật, sự mắc cạn hàng loạt của động vật có vú ở biển, hoặc sự biến mất đột ngột của động vật hoang dã khỏi một khu vực, hay chim muôn sa xuống đất hàng loạt. Đó có thể là dấu hiệu của thảm họa sắp xảy ra. Dù bạn rất tốt nhưng mình rất tiếc, 5/18 là số điểm hiện nay, vì ngày càng nhiều hành vi lạ lùng của sinh vật xuất hiện. Lạ nhất đó là con mèo. Nhìn lại nó mình cứ thấy nó như sinh vật ngoài hành tinh vậy. Số 4. Thay đổi môi trường. Đó là những thay đổi đáng chú ý trong môi trường mà trước đây chưa từng xảy ra, chẳng hạn như hình thành mây bất thường, có mùi hoặc vị lạ trong không khí, sự đổi màu hoặc ô nhiễm nguồn nước, hoặc cá hoặc các sinh vật khác chết đột ngột. May mắn là chưa có bất cứ hiện tượng nào xảy ra như vậy. Số 5. Âm thanh hoặc rung động bất thường. Những âm thanh, tiếng ầm ầm hoặc rung động không rõ nguyên nhân trong lòng đất đôi khi có thể báo trước một số thảm họa như lở đất, tuyết lở hoặc sụp đổ dưới lòng đất, và hậu quả là các hố tử thần xuất hiện khắp nơi trên thế giới. Dù là ít và chậm nhưng vẫn có xảy ra. Thôi chỗ này không cho điểm nha. Số 6. Những thay đổi đột ngột các hiện tượng tự nhiên. Bất kỳ thay đổi đột ngột hoặc đáng kể nào trong các hiện tượng tự nhiên khác với các mô hình thông thường đều có thể gây lo ngại, vì thay đổi thì có, nhưng đột ngột thì không đến nỗi nào, nên đây là phần thắng cho chúng ta nữa. Sau 2 phần mà điểm chỉ mới có 5/18 thôi nha. Còn bạn thì sao? Mấy điểm rồi nè. Và một khi thiên nhiên và xã hội thay đổi theo hướng nghiệt ngã hơn, chắc hẳn các sinh vật buộc phải tiến hóa để thích nghi. Nếu thời cơ chín mùi, quá trình tiến hóa này có thể đưa nền văn minh đó phát triển vượt bậc. 6 dấu hiệu khi sinh vật chạm ngưỡng tiến hóa. Số 1. Ổn định trong thích nghi. Điều đó cho thấy rằng sinh vật đó đã đạt đến ngưỡng phát triển tiến hóa của mình. Nó đã thích nghi thành công với môi trường xung quanh, rất phù hợp để tồn tại và sinh sản trong khu vực sinh thái đó. Về thích nghi thì không loài vật nào tốt hơn con người. Bất kể nhiệt độ, độ ẩm, độ cao, con người vẫn tồn tại được, chứng tỏ chúng ta đã sẵn sàng rồi đó. 1 điểm nữa nè. 6/18 điểm. Số 2. Thể lực cao và khả năng sinh sản thành công cao. Điều đó cho thấy rằng nó đã đạt đến trạng thái thích nghi tối ưu, có những đặc điểm và hành vi giúp tối đa hóa khả năng sinh tồn và sinh sản, đảm bảo duy trì nòi giống và bảo vệ các tính trạng di truyền. Không thể tranh cãi rằng con người sinh sản cực tốt và tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh cực thấp. 7/18 điểm. Số 3. Đa dạng và biến đổi gen. Một vốn gen khỏe mạnh và đủ đa dạng di truyền cho phép thích nghi khi điều kiện môi trường thay đổi và tăng cường khả năng phục hồi của loài. Chỗ này thì con người lại không đúng, vì tính ra dù 5 châu 4 bể nhưng bộ gen của loài người vẫn giống nhau đến 99%, không phân biệt sắc tộc, tôn giáo, vị trí địa lý. Dù châu Phi hay Bắc Mỹ, châu Á, chúng ta đều mang cùng một bộ gen. Các cá thể mang gen biến đổi đều không tồn tại và sản sinh được. Rất tiếc là chưa có điểm nha. Số 4. Tương tác sinh thái. Những tương tác này có thể bao gồm các mối quan hệ cộng sinh, xây dựng, phát triển tập thể, bầy đàn, xã hội, động lực đồng tiến hóa và mạng lưới sinh thái phức tạp. Nhìn xã hội loài người thì đủ hiểu. Được 1 điểm nữa là 8/18. Về mặt này mà so, chỉ có loài ong, loài kiến mới hơn được con người mà thôi. Số 5. Tính phức tạp trong hành vi và trí thông minh. Kỹ năng giải quyết vấn đề, hợp tác xã hội, sử dụng công cụ hoặc các hệ thống liên lạc tiên tiến là một dấu hiệu cho thấy sinh vật đó đã chạm ngưỡng tiến hóa. 1 điểm cho đội loài người liền. 9/18. Thông minh như vậy còn có loài cá heo, loài bạch tuộc nữa nha. Số 6. Các chiến lược sinh sản và điều chỉnh cộng đồng. Đây gần như là yếu tố quan trọng nhất. Những chiến lược này có thể liên quan đến thời gian sinh sản chính xác, phân bổ nguồn lực, sự chăm sóc của cha mẹ, chủ động sinh sản, tạo sự thích nghi hiệu quả trong môi trường cụ thể. Một khi sinh vật đó có khả năng đề ra và kiểm soát hệ thống tương lai, ắt hẳn chúng đã đến ngưỡng cửa của tiến hóa. Điều này thì loài người vẫn chưa đạt được triệt để mọi người ạ. Tóm lại chỉ mới 50% thôi. 9/18 điều. Comment số điểm của bạn bên dưới nha. Nếu tương lai thật sự như vậy thì theo mình nghĩ đó vừa là nỗi buồn nhưng cũng có thể là niềm vui, bởi mình từng đọc được câu nói: khi xã hội chúng tôi suy tàn và mặt trời của chúng tôi vỡ tan, chúng tôi đã phải tiến hóa và tái lập cuộc sống khang trang như bây giờ.
Dù chỉ là truyện thôi, nhưng thiếu gì thứ trong quá khứ là truyện mà tương lai trở thành thật. Hãy cùng chờ xem nhé.